Xin chào tất cả mọi người quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái cách mà mình thường làm trong phay là như các bạn đã thấy. Các bạn đang thấy 4 cái lỗ đã có sẵn rồi, thì bây giờ chúng ta phải rà lại để phay mở rộng cái lỗ đó ra. Thì làm sao để có thể rà lại đúng được cái tâm và bán kính như vậy, chính xác, hạn chế sai số nhất. Đây, trên tay mình đang cầm một cái cục, mình tiện đường kính ngoài của hắn bằng cái đường kính ngoài của lỗ, đường kính trong của lỗ ha. Đó, đường kính ngoài của cục này là bằng cái đường kính lớn nhất của cái lỗ kia. Đó, khi mình đưa cái lỗ này, đưa cái cục này vô cái lỗ kia là nó phải bóp, tức là nó có thể tháo ra tháo vô được đó. Tức là dùng size nằm trong phạm vi cho phép á. Đây, ví dụ như này ha. Đó, đổ trong được ha. Không được lỏng quá, tức là mình phải đo cái lỗ kỹ trước. Đây là một con dao, dùng dao móc lỗ này. Các bạn phải đo đường kính lỗ kia trước nha. Đo, ví dụ đo khoảng 4-5 điểm. Đó là đưa ra kích thước của kiện cục này và các bạn gắn lên máy phay và các bạn nâng trục Z lên để cho cái cục này vô đóng cái lỗ đấy. Khi nào cảm thấy là cứ vô ra nhẹ nhàng rồi thì đó là ok. Hiện tại đấy là cái cách ra thông dụng nhất của mình, và mình để ra lại những cái lỗ cũ cho nó chính xác và đồng tâm. Đây là cái lỗ mình đã phay rồi ha, vừa mở rộng và vừa phay thêm. Thì mỗi người thì cũng có mỗi chiêu khác nhau. Hiện tại phay cơ của mình là mình áp dụng cái phương pháp này để hạn chế sai số khi lắp ráp. Các bạn mà thấy cái chiêu này hay thì cho mình một like nha mọi người. Cảm ơn mọi người đã xem video và chúc mọi người luôn thành công trong công việc nha mọi người. Và nếu ai có ý kiến gì hay hơn thì comment bên dưới nha, để chúng ta cùng chia sẻ để hoàn thành công việc của mình tốt hơn. Cuối cùng thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video sau.